Những con này gần quá. Alo, em ơi. Ếch nè. Đây mà, bà gọi đây mà. Liếc dì Phương, liếc máy ảnh dì Phương. Trông này. Hay chưa kìa. Nhìn. Còn nhiều dung nữa không? Còn nữa Mấy trăm. Em ơi. mấy cái này sao rồi chuyển qua mấy tí nữa chị á. Một tí này. Một tí này. Một tí này. Bạn có mua tốt đi. Trông để xem một cái nhìn. Thấy nó sáng sáng hay là cái nhìn. Quay cái này mỏi tay gì quá con ạ. Ngáp. Ôi giời ơi. Bà bế con đi. Ở trong mẹ. Đây bà bế nhá. Bà bế Putin của bà nhá. Nào. Ôi trời yêu quá nào.